Chào mừng các bạn đến với kênh của Kboard Game. Lại là mình Vin đây. Và hôm nay chúng ta sẽ vẫn là King Domino phiên bản Origin, nhưng mà là hướng dẫn chơi. Intro này. Ở phần này thì tôi sẽ giới thiệu sơ qua trước về một chế độ đầu tiên, đó chính là chế độ khai phá thiên nhiên. Thì khi chúng ta bắt đầu chơi thì chúng ta sẽ bước vào phần chuẩn bị đầu tiên, đó chính là setup ra những thứ cần trên mặt bàn. Đây chính là token lửa này, meeple này, chúng ta có đất và lều, và bên trái đây chính là các mảnh địa hình như tôi đã giới thiệu ở video trước. Chúng ta sẽ chọn cho mỗi người chơi đó chính là một mảnh đất và một cái lều tương ứng với màu giống nhau. Khi mà chúng ta đã chọn thế rồi thì sẽ là chọn những meeple liên quan đến màu đấy. Nếu là tôi thì tôi chắc chắn là sẽ chọn màu đen rồi, tại vì ở thời đại tiền sử đấy thì chúng ta không có nô lệ. Và sau đó chúng ta sẽ setup ra, đặt đều lên chính mảnh đất đấy, chọn meeple đấy và xào những mảnh địa hình lên như này. Đó. Và chúng ta sẽ úp các mặt địa hình xuống như này. Sau đó chúng ta lấy được 4 mảnh địa hình xếp theo thứ tự từ bé lên cao. Sau đó chúng ta lật nó lên. Tiếp theo đó là chúng ta sẽ lấy những meeple các màu ra, đặt lên tay và bắt đầu random để chọn ra người đi đầu. Nếu mà chọn ô đất có số bé nhất thì bạn sẽ được đi ở lượt tiếp theo. Ở đây là xanh rơi xuống trước, nhưng mà hồng chọn ô này, đây là ô có số nhỏ nhất, như bạn thấy đây là số 3, thì hồng sẽ có quyền người đi tiếp theo. Tiếp theo là đen. Còn lại thì meeple cuối cùng sẽ không được lựa chọn mà sẽ được đặt vào cái mảnh còn lại cuối cùng. Sau khi chúng ta đã đặt tộc trưởng xong rồi thì chúng ta sẽ lấy tiếp 4 mảnh domino địa hình tiếp và sắp xếp ra như lúc ban đầu là từ bé lên cao, 20 nhỏ hơn chứ. Sau rồi đến đây, sau đó chúng ta sẽ lật nó lên. Và đó là xong bước chuẩn bị. Sau khi chúng ta đã xong giai đoạn chuẩn bị rồi thì chúng ta sẽ tiến vào cách chơi. Và đây là thứ tự lượt của người chơi sẽ quyết định bảng vị trí của tộc trưởng trên hàng địa hình đã đặt ra đầu tiên. Người chơi có tộc trưởng nằm ở vị trí cao nhất sẽ là người đi đầu. Khi đến lượt của mình, người chơi sẽ phải thực hiện 2 hành động theo thứ tự. Hành động thứ nhất đó chính là đặt mảnh địa hình. Thì chúng ta sẽ lấy mảnh địa hình mà bạn đã chọn, đặt vào khu sân bắn của bạn và phải tuân theo luật khai phá dưới đây. Ở luật khai phá dưới đây thì mỗi người chơi sẽ xây dựng lãnh thổ của bản thân có độ lớn là 25 ô vuông. Để đặt mảnh địa hình lên khu săn bắn, bạn cần phải: thứ nhất, nối mảnh địa hình vào mảnh bắt đầu. Hãy xem mảnh bắt đầu như là một địa hình tùy biến, tức là bất kỳ địa hình nào cũng có thể nối vào. Thứ hai là nối một mảnh địa hình có ít nhất một địa hình giống và tiếp xúc với mảnh vừa đặt. Hãy lưu ý rằng khu săn bắn của bạn sẽ là một ô vuông có kích thước 5x5, kể cả mảnh bắt đầu, thế nên tổng số ô vuông của bề mặt lãnh thổ sẽ mới là 25 ô. Nếu mà không đáp ứng đủ hai điều kiện trên thì hãy bỏ địa hình vừa lấy và bạn sẽ không nhận bất kỳ điểm nào từ địa hình vừa bỏ đi. Tiếp theo đấy và chúng ta sẽ đến hành động thứ hai, đó chính là chọn địa hình mới. Ở đây thì trên tay mình là tộc trưởng đây, thì đặt tộc trưởng của bạn lên một trong những các mảnh địa hình trống ở hàng tiếp theo đây. Đây. Và sau đấy lượt người chơi sẽ tiếp tục với người kế tiếp và người đó phải thực hiện hai hành động đó, và chúng ta sẽ lặp đi lặp lại cho tới khi hoàn thành trò chơi. Và ở phiên bản Origin này thì chúng ta đã có thêm một dạng địa hình mới ở đây, đó chính là núi lửa. Thì núi lửa là địa hình đặc biệt, nó có thể phun trào dung nham. Ở đây chúng ta có 3 loại núi lửa, đây là một miệng, hai miệng và 3 miệng. Thì sau khi đặt mảnh núi lửa vào khu săn bắn của chúng ta thì chúng ta có thể lấy các token đây, nó giống với núi lửa. Đây là hai miệng thì chúng ta sẽ lấy cái mảnh token là hai lửa ở đây, và lửa của núi lửa nó sẽ bay xa tương ứng với mỗi con dấu ở đằng sau cái token đấy. Thì ở đây là hai ô ấy. Để mà xác định được ô địa hình mà các bạn muốn có thể đặt các con dấu lửa thì hãy sử dụng luật phun trào, và sau đây tôi sẽ giới thiệu sơ qua về luật phun trào đây. Ở luật phun trào thì chúng ta sẽ có là: thứ nhất là lửa phun ra từ núi lửa phải có đích đến là một ô địa hình không có con dấu lửa hoặc biểu tượng lửa ở trên đó. Lửa không thể đặt lên trên mảnh núi lửa, và lửa có thể đi theo một hướng hoặc kết hợp nhiều hướng lại với nhau và có thể đi chéo qua các ô địa hình. Nếu bạn không thể đặt con dấu lửa lên bất kỳ mảnh địa hình nào thông qua luật phun trào, hãy bỏ con dấu đó vào lại hộp. Nó sẽ không được sử dụng trong lần chơi này. Và sau đây tôi sẽ đến phần mục đích của trò chơi, đó chính là điều kiện chiến thắng. Mỗi vùng địa hình sẽ có giá trị điểm tiện nghi bằng với số ô địa hình cấu tạo nên nó nhân với số biểu tượng lửa có trên vùng địa hình. Ở đây là được in trên mảnh địa hình hoặc là được đánh dấu bằng các token lửa ở đây, như thế này. Và một khu săn bắn có thể có nhiều vùng địa hình sở hữu các địa hình giống nhau.
Vùng địa hình nào không có biểu tượng lửa sẽ coi như không có điểm. Tính tổng điểm của các vùng địa hình trong khu săn bắn của bạn sẽ có được tổng điểm cuối cùng. Và sau đó thì chúng ta sẽ có các điểm cộng thêm. Ở đây đó chính là khi bạn xếp đủ khu săn bắn 5x5 và đủ tất cả các mảnh domino, ở đây đó chính là 12 mảnh, thì bạn đã được cộng thêm 5 điểm. Và bạn có khu bắt đầu ở giữa trung tâm của các mảnh domino thì bạn được cộng thêm 10 điểm nữa. Và người chơi nào có điểm tiện nghi cao nhất thì sẽ là người chiến thắng thôi. Và nếu như hòa điểm thì người chơi nào có vùng địa hình rộng hơn, không quan tâm biểu tượng lửa đây là gì nhá, thì người đó sẽ là người chiến thắng. Nhưng mà nếu vẫn hòa ấy, thì ở đây thì người nào sẽ có nhiều free fire nhất ở trên mảnh hình thì người đó sẽ là người chiến thắng. Nhưng mà vẫn hòa đấy thì anh bạn là chúng ta sẽ giảng hòa ở đây và chúng ta sẽ chia sẻ chiến thắng và kết thúc game đấu.